Hello, xin chào các bạn. Mình là Công RC. Hôm nay mình sẽ thực hiện round thứ hai với chiếc T-Phong này. Thì round này mình sẽ thực hiện một vài động tác nhào lộn của một cái phi công thực thụ nữa các bạn nhé. Đó. Ok, đường băng đã ok rồi. Ok, máy bay cất cánh gập càng. Đó. Bây giờ mình sẽ thực hiện một vài động tác nhào lộn. Ok. Tăng tốc nào. Tắt cơ bằng. Ok. Quay trở lại đường băng. Ok. Rất đẹp các bạn ạ. Và mình sẽ làm một vòng cua. Vòng cua vào sát đường băng và tăng tốc cho các bạn nhé. Sân bay bây giờ khá là hỗn loạn bởi vì có rất nhiều máy bay đang tham chiến. Và trước khi phong này thì không thể làm lu mờ được. Ba, mục tiêu đâm không. Ui giời ơi, mình quay về thôi các bạn ạ. Mình sẽ làm quả tăng tốc thứ hai và sẽ hạ cánh cho các bạn xem nhá. Tăng tốc nào. Ok, bây giờ mình sẽ hạ cánh. Cho em hạ cánh nhá. Ok. Mình đang cua lại đường băng. Có xa làm không Caramel? Ok, bạn cứ cố gắng bám sát nha. Giảm tốc độ. Ok. Em đang chạy về đấy. Ok, đã thực hiện xong chuyến bay an toàn. Xin cảm ơn các bạn.